khi không biết sống sao cho vừa bụng thiên hạ. Rồi, mình chỉ dành 3 phút thôi. Sắp tới là mình sẽ nói tới vấn đề kế tiếp, đó là nguyên lý trị nước. Và mình nói rằng ở đây là cái tầm của một nhà lãnh đạo. Ở đây nắng tắt mau lắm các anh chị. Chỉ trong vòng chưa đầy nửa tiếng nữa thôi là nắng đã lặn qua cái đỉnh núi rồi, là bắt đầu dịu lại rồi. Tôi nói về cái tầm của cái nhà lãnh đạo ở đây là đầu tiên mình nói về cái sự vị tha. Ở cái nhà lãnh đạo là mình nên hiểu về cái vấn đề này. Tức là cái lúc mà mình quyết định mình sống để làm một nhà lãnh đạo là mình không phải sống cho mình nha các anh chị. Các anh chị phải hiểu rõ cái chuyện đó. Mà nếu mà mình không sống cho mình đó, mình sống cho dân tộc, cho nhiều người, thì như vậy là cái chuyện mình làm nó cũng phải quy chung là nó phải ảnh hưởng tới nhiều người. Hoặc là nó ảnh hưởng tốt, hoặc là nó ảnh hưởng xấu. Thấy không? Ví như bây giờ tôi nói thiệt mà nói luôn, ví như bây giờ đi, tôi đi dọc đường đi, tôi muốn đi nhà vệ sinh đi, tôi xuống lề đường luôn, tôi đá đường luôn giống vậy đó. Thấy không? Mà tôi là một nhà lãnh đạo thì vô hình dung nhiều người khác người ta sẽ làm giống vậy, người ta đi dọc đường, người ta ghé là người ta đá đường. Thấy không? Còn cái vụ mà vị tha này tôi làm vậy, nhiều người khác người ta sẽ bắt chước, người ta làm theo giống vậy. Thấy không? Nhưng mà một nhà lãnh đạo không nên tốt quá. Tức là mình tốt ở những cái phần cần tốt, và mình gọi là bình dân ở những cái phần bình dân. Ví như là tôi có thể vị tha cho cái chuyện cũ, là chuyện đó có án mạng nha, nhưng mà tôi vẫn bỏ qua được. Thấy không? Nhưng mà cái chuyện đi lái đường đó, cái chuyện đó nó là một sự sai phạm đó, cái đó gọi là mất văn hóa thô tục đó. Mà tôi lại đi làm cái chuyện đó, tức là tôi chỉ tốt ở một số phần thôi, và tôi một số phần là bình thường. Một số phần mình xử sự như một anh hùng, một vĩ nhân. Còn một số phần mình nên bình thường để cho thiên hạ người ta cảm thấy cái sự gần gũi. Tức là những cái đoạn khó người ta làm không được thì người ta làm cái đoạn dễ. Thôi nắng tắt rồi, lọc chuyến ra. Thấy không? Nghĩa là ở cái đoạn khó người ta làm không được thì người ta làm cái đoạn dễ. Chứ mình đừng khó quá. Mình đừng có nêu ra một cái tấm gương gọi là nó quá khó, thì thiên hạ người ta theo không được. Mà giáo trình chúng người ta theo không được rồi á, tức là mình không có truyền nhân, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa, chính vì chọn nó quá khó như ông Hồ đó, là ông được áp sát ở ngoài thủ đô Hà Nội đó. Chính vì cái chọn nó quá khó, nhiều người theo mà cuộc sống người ta rất là vất vả. Ví như để trở thành một người vô sản đi, là một người không có tài sản như ba tôi đó. Các anh chị nghĩ coi, cái thời trước ba tôi sao mà không có ruộng đất? Chắc chắn với các anh chị là phải có ruộng đất chứ sao không có. Mà cuối cùng là để theo cái trường phái vô sản của ông đó, là tất cả các đất đai đó đều phải cho người khác hết. Rồi các anh chị nghĩ mà cho người khác hết trơn rồi đó thì mình sống bằng cái gì? Đó là lý do tại sao bao nhiêu năm qua, trong suốt gần 30 mấy năm qua là anh em tụi tôi phải sống trong nghèo khổ, là cũng vì cái lý do đó. Nó quá khắc khổ các anh chị. Còn ở đây là tôi đưa ra cái trường phái là có cống hiến cho đất nước thì chị cũng cống hiến 60-70% là tối đa, 70% là tối đa. Ví như chính phủ đầu tư đi, mở một cái doanh nghiệp đi, cho dân chúng làm đi. Như bây giờ tôi làm thuê cho chính phủ thôi, nhưng mà chính phủ vẫn chia lại 30% lợi nhuận, nghĩa là tôi cống hiến cho chính phủ 70% thôi, tôi còn 30% để tôi cho gia đình tôi cho vợ con tôi, chứ tôi cống hiến hết trơn cho chính phủ, rồi cuộc đời tôi sống như thế nào đó. Nhiều trường hợp lắm, thậm chí không có vợ có con, như bác Trịnh Công Sơn nè, tôi không nói nè, như ba tôi nè, không có tài sản. Ông có vợ có con là tại vì sao? Tại vì ông là con của một người cựu chiến binh Việt Nam Cộng Hòa. Thấy không? Mà ba ông là biệt động Sài Gòn đó, biệt động quân đó. Thì đương nhiên là ông nội tôi đó là biệt động quân đó. Đó. Thì đương nhiên ông phải lấy một người gọi là con của liệt sĩ là mẹ tôi. Thì bởi vì tôi nói với các anh chị là cái âm mỹ của cuộc chiến đó là không ai là người hiểu rõ ngoài tôi. Nhưng tại vì tôi sống ở trong đó, tôi trưởng thành ở trong đó, trong một cái gia đình nhỏ thôi, nhưng mà nó là hai chế độ nha các anh chị, chế độ cộng sản và chế độ cộng hòa nha. Hai người giết nhau nha, chứ không phải chơi đâu. Rồi mới sản sinh ra tụi tôi nữa, gia đình em tôi nè, chị tôi nè, với tôi nè, có 3 người đó. Rồi theo trường phái của ông Hồ thì sao? Nó quá khó, cuộc sống nó quá trời khắc khổ, các anh chị nghĩ đi. Không công danh, không tài sản, người vô sản mà không có cái gì hết trơn, như ông Phật vậy đó.
Ba tôi đó như nhà sư như ông Phật chắc không tới độ như ông Phật đâu, mà như một ông sư đi tu không có gì nha. Nhưng mà thà là anh đi tu nha, anh vô nhà chùa người ta có trách nhiệm với anh, còn anh làm chính trị. Như tôi bây giờ đi, tôi cố gắng đi chính phủ đi, rồi để đi nước ngoài đi, mặc dù nói vậy thôi chứ tôi có nhận cái lợi ích gì của chính phủ, tôi chưa bao giờ nhận được một đồng. Không, mà em tôi gửi tiền thôi, hoặc giả là ba tôi gửi tiền thôi, hoặc sau này nếu mà có vợ tôi thì vợ tôi lo thôi, chứ chính phủ nào ở đó, không có chính phủ nào đó. Không, mà tại vì sao tôi lại làm? Tại vì tôi yêu nước, vậy thôi. Người dân Việt Nam quá cực khổ, đã hy sinh bao nhiêu đời cho cách mạng, nên tôi làm đó. Cái sự hy sinh của một nhà lãnh đạo nằm chỗ đó. Tức là các anh chị đừng có tưởng là các anh chị ra làm chính trị là các anh chị phải lên làm vua nghe, không có đâu các anh chị. Làm chính trị không phải là làm vua, mà làm chính trị là cưu mang dân chúng, là làm cho dân chúng thoát nghèo, không, là làm cho đất nước phát triển. Rồi cái chuyện làm vua là cái chuyện sau cùng, nguyện giống như tôi nói các anh chị thôi. Khi các anh chị làm xong rồi các anh chị hãy xuyên tạc đó, chứ làm sao các anh chị xuyên tạc trước được. Tại vì các anh chị không hiểu là một. Thứ hai nữa, những cái gút mắt của người ta làm không được, các anh chị làm cũng không được, là các anh chị lấy quyền gì các anh chị nói người ta. Mà tại sao tôi lại nói được cái chuyện đó, là tại vì tôi làm được. Giống như chiến tranh đi, tôi đưa về hòa bình, tôi mới nói về nguồn gốc của những cuộc chiến tranh, không. Chứ bây giờ mình đồng ý, tôi biết các anh chị nguồn gốc của những cuộc chiến tranh đó là lợi ích, là cái gì đó nó xấu xa đê tiện. Nhưng mà nếu ai cũng nói về cái chuyện đó hết trơn thì có ai nghe không? Biết bao nhiêu cái lễ hội cầu nguyện cho hòa bình, về cầu nguyện đủ thứ đó, nhưng mà có cuộc đã có ai nghe chưa? Chưa hề. Tại vì sao? Tại vì họ không có giải quyết được cái khó khăn của người ta, họ chỉ đứng đó họ xuyên tạc thôi đó, thì ai mà nghe. Còn tôi, tại sao ở đây trường phái của tôi cũng là một người xuyên tạc, nhưng mà họ lại nghe, chính phủ lại nghe, và nhiều nước trên thế giới lại nghe, là tại vì tôi giải quyết luôn cái vấn đề lúc mắt, tôi xuyên tạc cái vấn đề đó và tôi giải quyết luôn cái vấn đề đó. Cũng giống như tôi xuyên tạc cái chủ nghĩa xã hội cũ và tôi giải quyết luôn, tôi viết ra cái chủ nghĩa xã hội mới đó, để mà cho đất nước phát triển. Thế chỉ vậy thôi, chứ tôi cũng chả có muốn gọi lên cái ghế này kia đó. Trong khi cái cục chuyện ở trong Việt Nam các anh chị biết đó, sùm vậy đó, rồi làm sao mà lên được đây. Với lại tôi cũng không muốn lên nữa, tôi đâu có muốn dẫm lên vết xe đổ của ông Quang Trung hết các anh chị. Tôi nè Phan Minh Hải chứ tôi không phải Nguyễn Huệ, khác nha các anh chị người Việt Nam phải hiểu rõ cái này thôi. Tôi có thể tôi đã từ lâu tôi muốn làm chuyện đó rồi, nhưng mà tôi không nung các anh chị, thì các anh chị có giải quyết cho tôi không, hay là các anh chị cứ để đó năm này qua tháng nọ đó. Mà trong khi tôi biết rằng cái cục diện chính trị của Việt Nam nó rất là ổn rồi, cho phép các anh chị có thể phát triển đất nước, thì như vậy là được rồi. Các anh chị không cần tôi để làm cái gì, là tôi đi là đúng, cái đó là phù hợp, là tới thời điểm mà tôi cần phải đi, tôi cảm nhận được chuyện đó, chứ không cần phải đuổi như vậy đó. Đó, mình lại nói cái sự đó gọi là trong bên Việt Nam á, bên phương Đông chúng tôi thì người ta có cái câu gọi là cái dũng của thánh nhân. Mình không phải thánh nhân, nhưng mà mình nên có cái dũng của thánh nhân đi, thấy không? Cha mình không được gọi là để cho bất kỳ cái gì nó gọi là nó dướng díu mình hết trơn. Mình không nên để cho danh vọng quyền lợi nó dướng díu tới mình. Mình mà để cho nó dướng díu tới mình, phải không, là tất cả những chiến lược của mình đưa ra không có xài được. Cũng giống như chú Trump đi, ông làm tỷ phú đi, rồi ông lên ông làm tổng thống đi, thì những cái chiến lược mà ông đưa ra nó có ưu tiên cho gia đình ông không? Không, mà để mà không đưa ra, để mà đưa cái chiến lược ra mà không có ưu tiên cho gia đình ông, là vô hình chung ông đang là một người rất là dũng cảm. Cái đó là cái dũng của thánh nhân, họ mới làm được chứ còn người bình thường làm gì mà làm được cái chuyện đó các anh chị. Vì sao họ lên làm tổng thống, họ lên làm president, còn những người khác là những người bình thường không? Vì sao ba tôi ông không tài sản, ông không có gì mà ông tư vấn cho chính phủ người ta nghe? Tại sao? Tại vì ông là một người vô sản đúng nghĩa, có gì hết. Còn tôi ngày hôm nay tôi ra thế giới tư bản một chút danh vọng, cái này là danh vọng cá nhân thôi, tức là cái mô hình này tôi soạn ra thôi, chứ tôi chưa nhận được sự đỡ của bất kỳ ai giúp đỡ gì hết trơn. Tôi tự xử, ăn cơm nhà mà đi lo chuyện nước đó là các anh chị biết rồi. Chứ làm gì chính phủ phát lương cho tôi? Với cái điện thoại này em tôi gửi tiền mua chính phủ nào? Giày dép quần áo tiền bạc của em tôi hết. Thì các anh chị nghĩ là sao? Không có chuyện gì mà tại sao tôi vẫn làm? Thấy không?
Tại vì còn quá trời nhiều người còn những cuộc chiến tranh gì, nước Việt Nam còn quá nghèo. Không, mình biết mình không làm, thà là mình không biết. Không, thì mình không làm được. Còn mình biết mà mình không làm mình trở thành tội đồ. Không, mình không nên, mình biết thì mình nên làm. Nhưng mà mình làm chính trị là, thì tôi nói các anh chị, làm chính trị không phải để lên làm quan chức nha. Mình phải buông bỏ mình ở cái trạng thái gọi là vô thường, là mình buông bỏ hết tất cả để mà mình làm. Rồi khi mà có lên hay không lên đó là nó còn tùy thuộc nữa. Nhưng mà tôi khuyên các anh chị là không nên lên. Tại vì lúc 1 năm mấy vừa qua là tôi làm ngày đêm đấy các anh chị, rất là áp lực. Mà khi xong rồi là mình nhường lại cho người khác. Tại vì mình đã làm quá nhiều rồi, 40 mấy năm mà cả 100 năm ta làm không được. Mà từ hồi giải phóng tới giờ năm 1945, từ hồi mà gọi là Quốc khánh tới bây giờ, ngày 2 tháng 9 năm 1945 đó, có phát triển được gì đâu. Thì bây giờ mình đã phát triển được cho người ta rồi, là tới phải vai của người ta. Không lẽ mình làm luôn hết rồi người ta làm cái gì cả 100 triệu con người. Không, đó là lý do tại sao mình đi ra thế giới để mà mình dạy cho những người khác nữa. Tại vì còn nhiều người giống như vậy nữa. Thấy không? Nó lại gây vô một cái tình huống. Tại vì sao? Tại vì mình đã quá hiểu rồi, mình không nói ai nói. Thấy không? Mình không hướng dẫn thì được rồi đó. Rồi ai đây? Rồi ai làm chuyện đó đây? Không lẽ mình ôm cái này rồi cho tới ngày mình xuống lỗ luôn. Đó là lý do tại sao tôi lại đi nước ngoài. Ở đây là mình không nói tôi phải thù quán gì chứ. Để tôi không có thù quán gì chứ. Tôi đã nói với các anh chị là tôi chỉ đem ra là một cái ví dụ thôi, cho thiên hạ người ta nhìn, để mà người ta rút kinh nghiệm cho cả hai phái nam và nữ. Chứ tôi đem ra đâu phải là để đấm chém, để thù quán, tôi đâu có rảnh. Các anh chị phải rõ cái vấn đề đó mới được, chứ phải rõ cái ý của tôi, chứ đâu phải là tôi đem ra đây để mà thù quán đâu. Không phải chuyện đó. Đó là người ta gọi là, trong hồi đó tôi đọc cái cuốn sách đó, người ta nói một câu đó, cái đó gọi là cái dũng của một người thánh nhân. Nhưng mà mình ở đây á, là mình phải làm một người bình thường đi, là mình lại theo một cái câu của người Tây. Tức là phải can đảm mới làm một người thánh nhân, nhưng mà còn can đảm hơn nữa để làm một người bình thường. Nghĩa là mình không có bị dính dấp gì hết. Nghĩa là tôi làm cho anh là tôi hướng dẫn anh thôi, chứ tôi cũng chẳng có cần cái này cái kia. Tiền lương mà tôi còn không lấy mà, tôi chỉ lấy tiền nhà tôi ăn vậy thôi. Phải không? Để mà sau này mình có rút khỏi rồi đó. Tại vì mình biết cái ngày mình rút khỏi nó cũng tới. Mình rút khỏi rồi đó, tức là tôi với anh không nợ nần gì hết. Xét gì quy tắc của một người công dân Việt Nam là tôi đã cống hiến quá nhiều, vậy là được. Không, còn chuyện sắp tới nó quá dễ rồi còn gì nữa. Cái đó là cái sự gọi là cái sự can đảm của những nhà lãnh đạo. Rồi còn tùy theo cái tình huống mà các anh chị rơi vô nữa. Như ba tôi ngày xưa thôi, khi mà tiếp quản lại đó, tiếp quản lại làm cố vấn đó, thì cái gốc của ổng nó lại không đàng hoàng, nó không trong sạch, nên người ta không ủng hộ. Buộc lòng ổng phải làm một người vô sản để ổng tiếp tục con đường để mà củng cố đất nước. Phải không? Bởi vì bây giờ mới sản sinh ra tôi mới thấy cái ước mơ của ổng như vậy, rồi tôi đi sao tôi hoàn thành luôn. Trước khi mà tôi đi nước ngoài là tôi hoàn thành luôn cái ước mơ cho ổng. Đó, nó lại ăn vô, cái đó cũng là một cái lý do trong nhiều lý do. Phải không? Chứ không phải là tôi làm là tôi dũng cảm hết, nhưng mà là nó có một cái phần là trong đó là ước mơ của ba tôi, mà ổng làm chưa được, bây giờ tôi làm cho ổng. Ở đây mình nói, mình đem ra đây, tức là tôi đem cái cuộc đời tôi ra đây để mà mình bàn thảo. Nó ví dụ một cách hết sức là chân thực, hết sức là sống động, tức là cuộc đời của người ta mà. Chuyện này nó không phải là ví dụ trong sách, mà là nó thực sự, nó là chuyện đời thực. Rồi mình coi như cái đó đó, tức là cái trường phái mà người ta trải qua. Như vậy mà người ta cũng làm được. Phải không? Gì rồi tới phiên mình là sao? Nếu mà mình muốn có uy tín với xã hội, thời gian chủ mà các anh chị, nếu mà các anh chị muốn có uy tín, một mặt là các anh chị phải giỏi, là các anh chị phải vẽ ra những mô hình mà video clip trước tôi đã nói rồi. Hai là các anh chị phải có uy tín. Và thứ ba là các anh chị phải can đảm, phải dũng cảm thì mới được. Ba cái chuyện này nếu mà thiếu bất kỳ một yếu tố cũng không làm được, không thành công, chưa phải là lãnh đạo. Không, các anh chị đừng tưởng là một quốc gia nào đó ông như ông thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ông cầm quyền hết, không có đâu. Ông biết ông cũng chạy lại ông hỏi tôi, ông biết ông hỏi ba tôi mới điện qua hỏi tôi đó. Mà lý do tại sao tôi là không lên cái ghế đó thì tôi nói các anh chị là tôi chỉ làm một khúc thôi, tức là tôi giải quyết cái khó khăn của anh thôi, rồi tới cái khúc đó tới dài anh.
chứ không phải là tôi, phải không? Và đó, ở đây mình nói tới cái chuyện cống hiến, tức là đưa thế giới về hòa bình. Thì khi mà các anh chị mà làm được cái chuyện đó, các anh chị can đảm mà buông bỏ đó, là cái lý tưởng của anh chị rất là trong sạch, rất là trong sáng, mà thiên hạ người ta sẽ theo các anh chị. Vậy cho dù các anh chị có trốn xuống chân trời góc biển, người ta cũng đi kiếm các anh chị để người ta hỏi cho bằng được. Bảo các anh chị tưởng tôi qua Tây Ban Nha rồi mấy ông tha cho tôi hay gì? Vậy bữa cũng dắt cái mặt qua đó hỏi nữa, cái đường nào đi mà có trục trặc chuyện phải không, là alo Hải ơi mà giải quyết cái chuyện này chuyện kia coi, tôi mắc nợ mấy ổng mà. Mấy ổng hành hạ tôi 1 năm mấy trời, tại vì sao? Tại vì tôi cự lộn mấy bả. Tôi vừa mới đi cải tạo tư tưởng xã hội của mấy ổng nè, là phụ nữ muốn mình phải là số 1 đó, giống vậy đó, đàn ông là số 2 thôi, đàn ông xếp sau con chó nữa. Đó, tại vì tôi cự lên mấy bả nên 1 năm, gần 2 năm trời đó tôi ăn không ngon ngủ không yên với mấy ổng. Mấy ổng quậy cho chó gà không yên luôn á, chứ vẫn chơi hoài. Tôi lạ mấy ổng nói gì, tôi không biết mấy ổng ai biết. Tôi không biết sao tôi cải tạo đất nước được. Phải không? Tức là tôi vẽ ra mô hình rồi, là tôi có uy tín, tôi tôn trọng mấy ổng rồi. Và thứ ba, tôi càng phải có cái sự can đảm để mà buông bỏ hết tất cả. Cái chuyện đó tôi đã làm từ lâu rồi, ngày xưa tôi làm cho mấy ổng đó, còn chưa có ai nhờ tôi nữa mà, chưa có ai nói với tôi một tiếng nữa, là tôi tự làm. Tôi thấy đất nước nghèo quá nên tôi làm, chứ mấy ổng đã bao giờ mấy ổng lại trước mặt tôi, mấy ổng nhờ tôi rồi giúp đỡ mấy ổng gì đâu. Mấy ổng chưa bao giờ làm chuyện đó, cho tới tận thời điểm này luôn mấy ổng vẫn chưa bao giờ xuất hiện trước mặt tôi nói một câu phải trái. Nhưng mà tôi không cần, tôi không cần cái đó. Giống như bây giờ luôn, tôi làm cho các anh rồi, bây giờ tôi rút đi cũng như ngày ban đầu thôi, nghĩa là tôi với anh chưa bao giờ nói chuyện với nhau, thì bây giờ tôi rút đi, anh cũng nên đừng có xuất hiện luôn đi, lỡ rồi. Hồi trước anh không xuất hiện thì thôi, bây giờ anh xuất hiện làm gì nữa? Không, tôi không cần gặp mặt anh để làm gì, tôi không bàn thảo gì với anh, nhưng tôi xong chuyện tôi là tôi đi, vậy thôi. Và tôi biết cái ngày tôi đi gần tới, vậy thôi. Mà làm sao mà tôi biết được cái chuyện đó? Là tại vì tôi nung các anh mà, tôi đốt đít các anh để chứ các anh giải quyết mà. Làm sao tôi không biết được? Tôi biết chắc chắn là các anh sẽ giải quyết, phải không? Mình làm lãnh đạo là mình phải biết cái vận mạng mình, cái cuộc đời mình đi đâu, người ta muốn đưa mình đi đâu, rồi mình có đi được không? Mình có đi được á thì mình tham gia, mình nung đích cho người ta làm. Đó, ở đây là mình chưa nói tới cái trường phái gọi là thuận gió đẩy thuyền nha. Mà cái video clip tới đây tôi sẽ nói với các anh chị, đó là một trong những cái tuyệt chiêu, một trong những cái tuyệt chiêu là giả tức thật, thật tức giả, giả giả thật thật, thật thật giả giả đó. Cái đó là cái tuyệt chiêu sở trường của tôi nha. Mà các anh chị sẽ không bao giờ biết được cái nào là giả, cái nào là thật. Tôi muốn cái đó là giả đó, tôi muốn cái đó thật là thật, giống vậy đó. Đó, bây giờ tôi lại nói tiếp tục tới cái sự can đảm của một nhà lãnh đạo. Mà các anh chị nên tìm hiểu gọi là cái dũng của thánh nhân. Khi các anh chị biết hết rồi, các anh chị đi theo trường phái này là các anh chị sẽ biết hết. Các anh chị biết hết, các anh chị có uy tín hơn một người bình thường, thậm chí các anh chị có uy tín hơn cả ông chủ tịch nước luôn. Thậm chí như tôi bây giờ luôn rồi, uy tín ghê lắm nha. Mấy ông nói chuyện như thế giới tư bản người ta không nghe đâu, nhưng mà tôi nói chuyện được, người ta tin. Giống như tôi nói chuyện với ông Thủ tướng Shinzo Abe đi, các chị xét hai người thôi. Ông Nguyễn Xuân Phúc, ông Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nè, ông đi qua bản ông thăm ông Nhật Bản, ông nói chuyện với ông Thủ tướng Shinzo Abe thôi. Với tôi nói chuyện với Thủ tướng Shinzo Abe thì ai uy tín hơn? Không, rõ nha các anh chị đi theo cái trường phái này là đỉnh điểm nha, là đỉnh cao luôn đó, là uy tín luôn đó. Nhưng mà tôi nói thiệt với các anh chị, người Việt Nam có một câu rất là hay, càng cao danh vọng thì càng dày gian lao. Thì cái con đường mà các anh chị đi qua nó toàn là trong gai thôi. Thậm chí như bây giờ tôi không có một đồng tiền mà tôi xài phải không, người khác sẽ gửi cho tôi. Các anh chị chịu được cái chuyện đó không? Không, cái đó là cái sự can đảm của nhà lãnh đạo nha. Anh có can đảm dấn thân không? Anh có can đảm để chịu đựng không? Anh có can đảm để buông bỏ tất cả hay không? Anh có can đảm đi xa gia đình của các anh á, bỏ ba mẹ anh ở lại mà đi lo cho thiên hạ, rồi đi lo cho thế giới không? Anh bỏ luôn, anh đâu có về nhà được đâu, anh kẹt tùm lum tùm la sao về như tôi nè. Ba mẹ tôi ở nhà giờ 60 hết rồi, 60 tuổi đó. Tôi có một thằng con trai là tôi thôi. Chị tôi em tôi thì đi làm dâu bên Nhật Bản rồi, ở bên Hàn Quốc rồi. Còn tôi thì sao? Tôi bỏ đi Tây Ban Nha rồi ông bà làm sao? Các anh chị có dám đi không?
Nhưng mà đó là tại vì ước mơ của ba tôi, ổng muốn tôi đi thì tôi đi vậy thôi, tôi thực hiện giấc mơ của ổng thôi chứ không phải giấc mơ của tôi. Giấc mơ của tôi là khởi nghiệp thoát nghèo, gia đình đoàn viên và hạnh phúc vậy thôi, chứ giấc mơ tôi không phải là giấc mơ chính trị. Rồi cuối cùng tại sao rồi tôi vô tôi làm chính trị là tại vì tôi hiểu hơn mấy ổng, tôi biết hết trơn rồi, tôi không làm ai làm. Đó, lúc đó là tôi buông bỏ luôn cái giấc mơ của tôi luôn, cái giấc mơ hạnh phúc gia đình nó tan nát hết trơn rồi là tôi đi luôn đó. Đối với một nhà lãnh đạo, nhiều khi cái sự can đảm đó nó không nằm ở cái chỗ là buông bỏ, tức là cái đó chỉ là một mặt thôi, một mặt khác là các anh chị có sợ chết không? Phải không? Các anh chị có tin tưởng người khác hay không? Đó là cái đó cũng là một cái chuyện hết sức là quan trọng đó. Trong khi người ta chống đối các anh chị dám bước lại chỗ đó không? Các anh chị dám làm cầu nối với người ta không? Các anh chị dám nói chuyện với người ta không? Tại vì người ta sẽ giết các anh chị. Đó, đó, sự can đảm nhà lãnh đạo là nằm vô cái chuyện đó nữa. Cái chuyện thứ hai nữa, các anh chị giao quyền lực cho người ta. Như bây giờ nè, tôi không nắm quyền nữa, mà quyền lực nằm trong tay của ông Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc. Lỡ ông úp gạo tôi làm sao? Không, lỡ ông xua đàn em ông úp gạo tôi như mấy bả là sao? Các anh chị có sợ không? Thấy không? Các anh chị nào mà muốn làm lãnh đạo phải không, là phải coi kỹ cái phần nguyên lý trị nước này. Nó sẽ có đầy đủ cho các anh chị chứ. Thì tôi hỏi các anh chị đơn giản là các anh chị có sợ không? Đó, sự can đảm nó nằm ở chỗ đó. Một phần á là sự can đảm mình là buông bỏ hết tất cả. Đó. Một phần là nằm vô cái chỗ có sợ hay không, có e dè hay không, có tin tưởng người ta, có giao cho người ta cái giận cái tính mạng của mình hay không. Đó. Thì bởi vậy tôi mới nói các anh chị là các anh chị phải vẽ mô hình ra trước. Tại sao cái video clip này tôi không nói trước mà tôi lại nói sau những cái video clip trước? Vậy là các anh chị phải vẽ mô hình, các anh chị phải hiểu cái chính phủ sở tại đó, cái chính quyền thực tại hiện tại đó là người ta xử sự như thế nào. Mình có dám đặt niềm tin hay không? Không, các anh chị không hiểu, tôi khuyên các anh chị đừng có coi cái video clip này. Những video clip trước các anh chị làm không được thì cái video clip này đừng có nên coi. Tại vì mình phải hiểu thì mình mới đặt niềm tin được nha. Nếu mà các anh chị không hiểu, các anh chị đặt niềm tin là các anh chị bỏ luôn cái mạng các anh chị đi. Tôi nói thiệt. Chứ không phải là nói là muốn làm là làm đâu nha. Không, mất mạng như chơi đó. Các anh chị đừng dẫn chơi nha. Đó. Can đảm hết sức là quan trọng nha. Khi mà các anh chị hiểu hết rồi, các anh chị phải can đảm. Các anh chị phải dấn thân. Cái đó mà người Việt Nam gọi là can trường, can trường cuộc sống. Khi các anh chị hiểu rồi, các anh chị phải có được cái này. Thì tự nhiên từ khi các anh chị hiểu rồi là tự nhiên các anh chị có được cái này thôi. Không cần phải dạy. Bởi vì nãy giờ tôi nói chuyện chung chung thôi. Ở đây tôi nói về cuộc đời tôi thôi. Ví dụ cho các anh chị coi thôi. Rồi các anh chị khi mà các anh chị lên lãnh đạo, các anh chị sẽ phải đi qua con đường này. Tại vì con đường này tôi đã từng đi rồi. Tôi mới quay video clip, tôi còn ngồi ở đây tôi nói chuyện ở đây cho các anh chị học hỏi kinh nghiệm, hoặc là xem như một cái giải dụ gì đó. Nhưng mà các anh chị nên nhớ nha, ở đối với tôi là tôi nhìn một góc nhìn khác, tức là cuộc đời của tôi nó tiếp cận ở một hướng khác, còn cuộc đời các anh chị tiếp cận một cái hướng khác. Nếu như tôi nghèo, các anh chị giàu sao giống nhau được không? Nhưng mà ai đã dám chắc rằng các anh chị không có vấn đề, các anh chị không có tình huống, nó khác nhau hoàn toàn các anh chị. Nhưng mà ở đây mình nói về cái tình huống, đây là triết học phương Đông, các anh chị phải hiểu không? Chứ không phải như khoa học phương Tây. Khoa học phương Tây là họ 1+1=2, họ ra sẵn cái đáp án. Và con người làm việc như cái máy vậy đó. Đó, chính phủ Nhật Bản theo phương Tây đó, con người làm việc như cái máy vậy đó. Các anh chị lại mắc cái lỗi của ông Richard Thaler, đó là khoa học hành vi. Không? Các anh chị hỏi 10 người, không? Anh đi qua cái cửa đó, anh đi mé bên tay phải hay mé bên tay trái? 10 người trả lời với các anh chị là đi mé bên tay phải hết. Nhưng mà khi camera quay lại là có 6 người đi bên tay phải và 4 người đi bên tay trái. Tôi chắc với các anh chị chuyện đó luôn. Người ta trả lời vậy thôi chứ người ta làm khác. Tôi nói thiệt, các anh chị không tin, các anh chị đi kiểm tra đi. Các anh chị hỏi người ta đó, đồng ý các anh chị phỏng vấn người ta rồi đó, người ta trả lời với các anh chị là người ta sẽ làm như vậy đó. Nhưng mà tới hỏi các anh chị ngấm ngầm, các anh chị đặt camera phải không, là người ta sẽ làm khác cái bản đó liền, khác cái bản phỏng vấn luôn. Là vô hình chung cái kết luận khoa học của các anh chị nó vô nghĩa, nó không có giá trị nữa. Tại sao? Tại vì nó không có thực tế. Tại vì người ta trả lời kiểu này, người ta làm kiểu khác, nó mất cái giá trị rồi.
Đó, cái khoa học hành vi nó rất là quan trọng nha, mà người phương Tây mắc phải là mắc chuyện đó. Các anh chị quá tin tưởng vào những con số rồi. Tôi nói thiệt. Không, nhưng mà các anh chị đâu có biết con người, ta gọi là con người là muôn hình vạn trạng nha các anh chị. Phải không? Nhiều khi một người, tôi nói thiệt với các anh chị, rất chi là hiền lành luôn. Phải không? Nhưng mà lỡ ngày mai đâm chém nhau là sao? Mình đâu có biết trước được đâu. Phải không? Mình không biết trước được đâu. Nhiều khi mấy người ta ăn bằng lịch sự nên ta hiền lành đó, nhưng mà là một cái tên lừa đảo rồi sao? Phải không? Bởi vì cái dở của người phương Tây là họ nhìn không có rõ, và người phương Đông họ chơi bùa luôn, họ bấm tay là họ biết cái người đó như thế nào luôn, họ biết cái tướng mạng người đó đi tới đâu, chứ phải chơi đâu các anh chị. Đó, ở đây là các anh chị tin tưởng quá nhiều vào cái khoa học, các anh chị tưởng rằng như vậy là chính xác, như vậy không có chính xác đâu, tôi nói thiệt. Nó chỉ chính xác trên dưới 70%, 70-80% là có cửa tin tưởng được, còn 30% còn lại nó ăn vô cái hành vi con người. Thậm chí luôn các anh chị ra kết luận rồi luôn, các anh chị làm ra một cái hóa chất luôn, nhưng mà ở hai người nghiên cứu khác nhau là cái nồng độ hóa chất nó sẽ khác nhau, tôi dám chắc với các anh chị chuyện đó. Hai người một cái hóa chất nha, để mà bào chế ra một hóa chất thôi, hai người khác nhau sẽ bào chế ra cũng một hóa chất đó, nhưng mà cái nồng độ nó khác nhau. Tại vì sao? Tại vì nó ăn vô trong cái hành vi của con người. Không, mà các anh chị phương Tây là các anh chị đang mắc cái chuyện đó đó. Rồi bây giờ tôi chỉ nói tới chuyện can đảm như lại chút xíu về khoa học hành vi thôi, nhắc nhở các anh chị về cái chuyện đó thôi, chứ các anh chị đừng tưởng can đảm là cầm dao cầm mát đi đâm chém, không phải. Can đảm không phải vậy. Rồi chào các anh chị, chúc các anh chị thành công, chúc các anh chị sẽ trở thành một trong những resident quyền thoại.